mở dao này. Ở đây là cái dụng cụ mở dao. Bình thường thì chúng ta có thể cứ đưa vào là mở được bình thường, nhưng mà trong cái trường hợp ấy đấy, đưa cái con tán này vào này, rồi đưa cái này vào rồi siết theo chiều kim đồng hồ là nó ra. Nhưng mà trong cái trường hợp mà cái lưỡi cưa này cứng quá không mà ra được ấy, thì chúng ta chuẩn bị thêm hai cái đoạn ống sắt, một đoạn ống sắt này đưa vào đây siết cho nó, đưa bàn về hết cỡ này cho nó cố định vào đây. Đấy, đoạn ống sắt thứ hai mình đưa vào đây, mình kéo theo chiều kim đồng hồ, kéo mạnh một cái là nó ra được thôi. Đấy là sử dụng trong cái trường hợp mà bị kẹt.